Năm nay bạn đã đi du lịch Đà Lạt chưa? Và ở Đà Lạt, bạn đã bao giờ đặt chân đến một nơi mà mỗi hơi thở đều mang mùi thơm của rừng thông, mỗi tia nắng đều nhảy múa trên mặt nước xanh biếc và mỗi khúc cua trên đường đều dẫn bạn đến một điều bất ngờ. Ẩn sâu giữa những triền đồi và rừng thông ngút ngàn phía nam Đà Lạt, có một hồ nước rộng mênh mông mà người ta gọi là Tuyền Lâm, nơi mà chỉ cần nhìn thoáng qua từ trên cao, tim bạn sẽ muốn bỏ hết mọi kế hoạch khác để đến gần hơn. Ở đây bạn sẽ tha hồ trải nghiệm, từ việc thỏa sức ngắm cảnh đẹp, trải nghiệm ăn uống bên view hồ, đến các hoạt động vui chơi thú vị trên mặt nước. Nào, hãy cùng mình khám phá nhé! Hồ Tuyền Lâm tọa lạc tại thành phố Đà Lạt, thuộc tỉnh Lâm Đồng. Từ chợ Đà Lạt, di chuyển đến hồ Tuyền Lâm bạn sẽ đi khoảng 6 km. Tiện đường đi, bạn cũng có thể ghé qua các điểm như Thiền viện Trúc Lâm, khu vui chơi Đà Lạt Wonderland hay khu du lịch Thác Đa Tan La, vô cùng thuận tiện. Buổi sáng hôm đó, thời tiết Đà Lạt thật đẹp, trời hơi se lạnh, mây trôi lững lờ và nắng vàng nhẹ nhàng xuyên qua những tán lá. Chỉ sau vài phút rời khu phố sầm uất, con đường bắt đầu xuất hiện những đoạn dốc nhẹ nhưng kéo dài, kèm theo các khúc ngoằn ngoèo uốn lượn như những dải lụa mềm vắt qua triền đồi. Bầu không khí ở đây khác hẳn trung tâm, gió mát hơn, không gian thoáng đãng hơn và mùi thơm thoang thoảng của cỏ cây hoa lá len vào từng hơi thở. Dọc hai bên đường là những cửa hàng nhỏ bán đặc sản làm từ dâu tây, nào là mứt dâu, siro dâu, dâu tây tươi đỏ mọng. Một vài cửa hàng còn treo bảng mời gọi tham quan miễn phí để du khách vào tận tay hái và thưởng thức dâu tại vườn. Đi xa hơn chút, bạn sẽ bắt gặp các nông trại dâu tây bên đường. Bên trong là những hàng dâu tây xếp ngay ngắn, quả đỏ chen lá xanh. Càng đi càng thấy những nhà kính trồng hoa màu trải dài tít tắp, tạo thành một bức tranh sống động đầy màu sắc, đặc trưng của nông nghiệp công nghệ cao ở Đà Lạt. Rời khỏi khu vực nông trại và cửa hàng đặc sản, con đường bất ngờ mở rộng và thẳng hơn, mặt đường êm ái và thoáng đãng, không còn những khúc cua liên tục. Giờ đây bạn có thể thoải mái tăng tốc và tận hưởng gió mát lùa vào mặt. Bên phải con đường là đồi thông xanh bạt ngàn, cây mọc thẳng tắp, tán lá đan xen nhau tạo thành những mảng xanh mướt. Khi gió thổi, cả khu rừng rì rào như đang ngân nga một bản nhạc riêng của phố núi. Ánh nắng chiếu xuyên qua từng kẽ lá, vẽ nên những vệt sáng vàng óng trên mặt đường. Cảm giác chạy xe trên đoạn này rất đã, vừa mát lành, vừa thư thái và bắt đầu hé lộ cảm giác phấn khích khi biết rằng hồ Tuyền Lâm chỉ còn cách chúng mình không xa. Từ đây, chỉ cần chạy thêm một vài phút là bạn sẽ bắt gặp một cánh rừng thông tuyệt đẹp bao quanh con đường. Cái này là chủ của nó cũng là cái cà phê Lan Anh gần nhà mình. Đi vào khu vực rừng thông, hai bên hiện ra những hàng thông cao vút, gió thổi vi vu, hương nhựa thông thơm ngát. Không gian ở đây thực sự yên tĩnh, chỉ có tiếng chim hót, tiếng lá thông xào xạc, ánh sáng xuyên qua tán lá, tạo nên những mảng sáng tối đan xen, rất đẹp để chụp ảnh. Khoảng giữa đoạn đường, chúng mình thấy một khoảng trống bên lề, liền dừng xe để nghỉ chân một chút. Thật là tuyệt khi vừa chụp vài tấm ảnh sống ảo, vừa cảm nhận sự yên bình của nơi đây. Nếu bạn từng xem những bộ phim Hàn Quốc lãng mạn, chắc hẳn sẽ thấy những cảnh cặp đôi đi dạo trong rừng thông. Khoảnh khắc ấy, mình thực sự hiểu tại sao rừng thông Đà Lạt lại được ví như một bức tranh thiên nhiên sống động, từng chiếc lá, từng tia nắng đều như có hồn. Ê, quýnh lộn không? Sau khi nghỉ ngơi, chỉ cần chạy thêm khoảng vài trăm mét là sẽ đến hồ Tuyền Lâm. Khi sắp đi qua khỏi đoạn đường rộng rợp bóng thông, con đường bắt đầu đổ dốc nhẹ. Gió từ phía trước thổi tới, mang theo hơi nước mát lạnh và một mùi hương rất đặc trưng. Mùi của hồ nước, của rừng và của đất ẩm quyện lại. Phía trước, qua những tán thông dày đặc, một mảng xanh biếc bắt đầu lấp ló hiện ra. Ban đầu chỉ là vài vệt màu xanh ngọc giữa những khoảng trống của lá cây, nhưng càng xuống dốc, khung cảnh càng mở rộng. Mặt hồ ánh lên những tia sáng lấp lánh, phản chiếu bầu trời trong vắt của Đà Lạt. Cảm giác lúc này rất đặc biệt, giống như đang dần tiến đến một bí mật được che giấu sau rừng thông. Mấy vườn dâu này. Vườn dâu bên này nữa con. Đâu có chỗ nào uống cà phê đẹp đẹp đâu. Đây này, chỗ này. Và rồi, khi con đường rẽ sang một khúc cua mềm mại, toàn bộ hồ Tuyền Lâm hiện ra trước mắt, rộng mênh mông, phẳng lặng, ôm trọn những dãy đồi xanh mướt. Từ trên dốc nhìn xuống, hồ Tuyền Lâm Đà Lạt như một tấm gương khổng lồ đặt giữa rừng, khiến bạn chỉ muốn dừng xe lại thật lâu để ngắm nhìn và hít đầy lồng ngực bầu không khí trong lành này. Hồ Tuyền Lâm là hồ nước ngọt lớn nhất Đà Lạt, cung cấp nguồn nước quan trọng và đồng thời là điểm du lịch sinh thái nổi tiếng. Hồ Tuyền Lâm Đà Lạt nằm ở độ cao hơn 1.000 m so với mực nước biển, rộng khoảng 320 hecta, được bao bọc bởi những ngọn đồi và rừng thông xanh ngát. Tên Tuyền Lâm được ghép từ hai từ Hán Việt, Tuyền nghĩa là suối hay dòng nước, Lâm nghĩa là rừng. Kết hợp lại, Tuyền
Tuyền lâm mang ý nghĩa suối giữa rừng hoặc nước và rừng hội tụ, mô tả chính xác cảnh quan nơi đây khi hồ được bao bọc bởi rừng thông xanh bạt ngàn và những con suối nhỏ đổ vào. Trước đây, trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, nơi này chính là căn cứ địa cách mạng với tên gọi là khu Quang Trung hay khu suối tía. Khu vực này là một thung lũng rộng lớn, có nhiều con suối nhỏ chảy qua, trong đó đáng chú ý nhất là suối tía, dòng nước chính cung cấp nguồn nước cho vùng hạ lưu. Xung quanh thung lũng là rừng thông tự nhiên, thảm thực vật phong phú và động vật hoang dã. Người dân bản địa, chủ yếu là người dân tộc Cờ Ho thường vào đây săn bắn, hái lượm hoặc lấy củi. Vào thập niên 1980, chính quyền địa phương nhận thấy tiềm năng thủy lợi và du lịch của khu vực này nên quyết định xây dựng một con đập chắn ngang suối tía. Mục tiêu là tích trữ nước phục vụ sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp. Kế đến là giảm nguy cơ khô hạn vào mùa khô và tạo cảnh quan phục vụ phát triển du lịch sinh thái. Khu hồ nước mới được tạo thành có tên gọi ban đầu là Hồ Quang Trung, mãi đến sau này mới đổi tên thành Hồ Tuyền Lâm. Từ thập niên 1990 trở đi, chính quyền Đà Lạt bắt đầu khai thác Hồ Tuyền Lâm như một điểm du lịch. Đặc biệt, khi thiền viện Trúc Lâm được xây dựng vào năm 1994 trên ngọn đồi phía bắc của hồ, nơi đây càng trở thành một khu du lịch tổng hợp, kết hợp tham quan tâm linh, nghỉ dưỡng và vui chơi ngoài trời. Các dịch vụ du lịch cũng được bổ sung dần như bến thuyền tham quan đảo, khu vực đạp vịt, chèo thuyền cây dắt, nhà hàng view hồ, khu nghỉ dưỡng cao cấp. Chúng mình để xe ở ven đường, đối diện cây cầu nổi tiếng dẫn ra giữa sông. Đến Hồ Tuyền Lâm, bạn có thể ngắm cảnh từ nhiều góc, tận hưởng vẻ đẹp thơ mộng và khung cảnh bình yên, cùng bầu không khí mát mẻ, trong lành. Đặc biệt, cây cầu bắc trên Hồ Tuyền Lâm chính là một trong những địa điểm sống ảo ưa thích của nhiều du khách khi ghé thăm địa điểm này. Cầu được xây dựng bằng bê tông, có lan can nối ra một nhà thủy tạ với thiết kế nhỏ xinh bên hồ. Từ cây cầu này, du khách có thể chiêm ngưỡng khung cảnh tuyệt sắc của bạt ngàn núi rừng và mây trời trong xanh. Cây cầu này cũng là điểm check-in rất hot mà hầu như ai đến Hồ Tuyền Lâm cũng ghé qua. Cầu không dài, chỉ vừa đủ để đưa bạn ra giữa một khoảng nước rộng, nơi có thể nhìn thấy cả không gian bao la xung quanh. Chúng mình đã dành khá nhiều thời gian ở đây để chụp ảnh và sống ảo. Tí đi xuống sờ vô nước Hồ Tuyền Lâm kìa. Xuống tắm một cái. Sau khi chụp hình xong, chúng mình chạy xe đến quầy bán vé ở bến thuyền để xem thử các dịch vụ. Ở đây cũng có những chú ngựa rất đẹp, sẵn sàng phục vụ khi du khách muốn chụp ảnh chung. Những chú ngựa này có hai khoang màu khá đặc biệt, như những chú bò sữa, một màu nâu với khoang trắng tuyệt đẹp. Quầy vé thuyền ở đây có treo bảng giá ngay phía trước để du khách tiện tham khảo. Giá vé ở đây cũng khá hợp lý. Dịch vụ đi du thuyền lớn, từ 1 đến 30 người, giá từ 1.900.000 đến 3 triệu một chuyến, tùy vào số khách trong nhóm. Dịch vụ đi thuyền máy nhỏ, tùy vào nhóm khách, từ 1 đến 11 người, giá từ 400.000 đến 800.000 một chuyến. Thuyền đạp chân, còn gọi là thuyền đạp vịt, giá từ 140.000 đến 160.000 một giờ, tùy loại thuyền thiên nga 2 chỗ hay thuyền 4 chỗ. Ngoài ra, còn có các dịch vụ chèo súp và cây dắt, giá 400.000 một người nếu chèo thuyền ghép đôi, 700.000 nếu chèo thuyền đơn. Nhân viên quầy vé rất nhiệt tình tư vấn và giới thiệu các điểm đẹp quanh hồ, nơi mà thuyền máy có thể đưa đến. Tuy nhiên, lúc này chúng mình vẫn chưa quyết định ngay, mà định ăn trưa xong sẽ quay lại trải nghiệm. Từ bến thuyền, chúng mình chạy xe máy thêm một đoạn ngắn đến quán Thùy Dương, một quán ăn rất chill với view nhìn thẳng ra Hồ Tuyền Lâm. Không gian của quán được bài trí giản dị nhưng ấm cúng, đậm chất một mạc cao nguyên. Những bộ bàn ghế gỗ xếp ngay ngắn, hướng thẳng ra hồ, cho phép thực khách vừa dùng bữa vừa ngắm mặt nước lăn tăn, xa xa là rặng thông vi vu trong gió. Thực đơn của quán Thùy Dương là sự kết hợp hài hòa giữa ẩm thực núi rừng Tây Nguyên và các món ăn dân dã truyền thống. Một trong những món nổi bật nhất phải kể đến gà đồi, chế biến các món nướng hoặc kho, hấp hoặc nấu lẩu. Các loại đặc sản nướng khác như thịt nai, heo rừng, thịt bê cũng là một lựa chọn hấp dẫn. Ngoài ra còn có cá tầm chế biến các món sashimi, kho tộ, nấu canh chua, nướng hoặc nấu lẩu. Rau thì nhiều vô kể, vì đây là vùng đất của các loại rau, rất đa dạng và tươi ngon. Thêm vào đó, còn có các loại canh, cơm trắng, cơm lam và cơm chiên, kể cả menu món chay cho thực khách. Do ăn bữa sáng cũng chưa lâu, chúng mình quyết định ăn nhẹ để không quá no khi vận động đi thuyền. Bữa trưa của chúng mình gồm cơm trắng, cá kho tộ, canh rau cải nấu thịt băm, khoai tây chiên vàng giòn và một dĩa salad bò tươi ngon. Không khí yên tĩnh, khung cảnh thơ mộng khiến bữa trưa trở nên đặc biệt hơn rất nhiều. Ngồi bên hồ Tuyền Lâm, thưởng thức món ngon và thả hồn theo làn gió mát từ mặt nước. Quán ăn Thùy Dương không chỉ là nơi để ăn uống, mà còn là một trải nghiệm cảm xúc, nơi người ta có thể tìm thấy sự an yên giữa chốn cao nguyên lộng gió. Qua đi. Sau bữa trưa, chúng mình quyết định trải nghiệm đi thuyền tự lái để có thể ngắm cảnh hồ Tuyền Lâm từ một góc nhìn khác.
Chúng mình ghé quầy để mua vé. Tuy nhiên, ở đây chỉ bán vé cho thuyền máy, còn loại thuyền tự đạp thì sẽ thanh toán trực tiếp cho nhân viên tại bến thuyền. Do đó, chúng mình gửi xe máy lại và di chuyển xuống bến. Con đường dẫn xuống bến hơi thoải, có bậc thang dẫn xuống một con đường mòn ven hồ để di chuyển tiếp sang bến thuyền. Không khí mát lành và tiếng nước lăn tăn của hồ khiến ai cũng thấy dễ chịu. Đàn ông hai đưa đây. Trời, giờ chân ngắn bước lên cái kiểu cá này. Có thuyền 4 em ơi. Mấy người? 4 người. 4 người chúng tôi. Ủa, Hả? trả tiền rồi mà đúng không? À, trả tiền ở đây hả? Mấy người vậy? 4 người. Rồi, mặc áo phao dùng đi. Mặc áo phao đây con. Khi đến nơi, nhân viên phát cho mỗi người một chiếc áo phao màu cam nổi bật. Mọi người vừa trò chuyện vừa mặc áo phao, kiểm tra dây đai sao cho vừa vặn, đảm bảo an toàn khi sắp sửa lên đên trên một hồ nước rộng lớn. Giá thuê thuyền Thiên Nga 2 chỗ là 140.000, còn thuyền 4 chỗ là 160.000. Thời gian cho một lần thuê là 1 giờ đồng hồ. Như vậy cũng quá dư dả thời gian để có thể đi một vòng đến giữa hồ. Dù sao chúng mình cũng lo là sẽ không đủ sức để có thể đạp thuyền đi hết hồ Tuyền Lâm. Chúng tôi chọn loại thuyền 4 chỗ với thiết kế rất độc đáo, phần đầu mô phỏng hình chiếc ô tô, trông vừa lạ mắt vừa vui nhộn. Hay từ từ cái con Thiên Nga này cũng 4 người đúng không? Đâu, 2 người thôi. Tức là người ta tưởng mình lấy 2 con đó. Đây lên đây. Bước lên đi. Bố ngồi trước, bố đạp cho. Đi ra đằng sau đi. Đi thẳng ra đằng sau. À, bóp với bố ngồi trước. Là thôi, bóp đạp sao nổi. Đi đi. Rồi đi. Rồi hai lên. Hai ngồi trước đạp với bố. Ủa điện thoại của ông Ngọc đâu rồi? Lên. Cầm rồi phải không? Con ngồi một bên đi. Rồi ra sau đi. Rồi. Sao có 2 người đạp vậy? Mình đi theo thôi. Để ra sao? Chắc đổi chị con ngồi qua này cho cô nó ngồi bên này. Cân. Bác đi qua đây. Vậy lái. Em từ từ. Bác đi qua. Không chịu quá. Cái chân gì kỳ vậy? Nhưng mà chân con ngắn lắm. Rồi, nhà mình nè, cả nhà nhìn đây nè, cô ơi, nhìn đây nè con ơi. Nhìn đi bóp. Trước khi xuất phát, chúng tôi nhờ chú nhân viên thân thiện tại bến chụp vài tấm ảnh kỷ niệm khi cả nhóm đã yên vị trên thuyền. Ok, nhiều. Rồi, cảm ơn chú. Cái đầu lái ở giữa. Vâng. Một cô nào phải hết từ bên đó thôi. Vâng. Bây giờ đầm ra rồi anh đặt ngược lên hướng trên này giùm em nhé. Với vài vòng đạp nhẹ nhàng, thuyền từ từ rời bến hướng ra mặt hồ xanh biếc. Loại thuyền này không có động cơ, hoạt động hoàn toàn nhờ sức đạp chân của người ngồi. Vì vậy, mọi thứ diễn ra rất nhẹ nhàng và chậm rãi, mang lại cảm giác thư thái, nhưng cũng cần chút sức lực. Mặt nước hồ khá phẳng, gió nhẹ, nên việc đạp cũng không quá mệt. Từng cánh quạt nước vỗ nhẹ, tạo thành những vòng tròn nhỏ, cảm giác vừa thư giãn vừa vui. Xung quanh, hồ Tuyền Lâm mở ra một không gian mênh mông, mặt nước xanh ngắt, phản chiếu bầu trời và những cụm mây trắng bồng bềnh. Từng đàn chim nhỏ bất chợt xà xuống mặt nước rồi bay vụt lên, tạo nên khung cảnh sống động như một bức tranh thủy mặc. Ở xa xa, những dãy núi trùng điệp phủ kín bởi rừng thông hiện lên mờ ảo trong làn sương nhẹ, khiến chúng mình không ngừng trầm trồ. Gần mực thì đen, gần thiên nhiên thì thư giãn. Cuộc sống chưa bao giờ thấy nản. Do mình biết cách thư giãn, làm bạn với thiên nhiên, chỉ có sảng khoái và hồn nhiên. Thế mà người ta cứ bảo mình điên, trong khi mình vẫn sống an nhiên. Nó đi vòng. Lát nữa là yêu quái đến. Cảm giác lúc đầu khá thú vị, gió nhẹ thổi qua mặt, xung quanh là cảnh núi rừng và mặt nước phẳng lặng. Tuy nhiên, chỉ một lúc sau, nhịp đạp bắt đầu khiến chân hơi mỏi. Chúng mình phải thay phiên nhau đạp để giữ tốc độ và để tận hưởng chuyến đi một cách thoải mái nhất. Cả nhóm vừa đạp vừa trò chuyện rôm rả, thỉnh thoảng lại dừng lại để chụp vài tấm ảnh với khung cảnh hồ bao la phía sau. Những tia nắng vàng len lỏi qua mây, rọi xuống mặt nước lấp lánh, khiến bức ảnh nào cũng như được thêm hiệu ứng tự nhiên. Có lúc, tất cả đều mệt, chúng mình ngừng đạp, để thuyền mặc sức trôi theo dòng nước, tận hưởng khoảnh khắc tĩnh lặng tuyệt đối, chỉ có tiếng lòng hòa cùng nhịp thở của thiên nhiên. Khi thuyền tiến dần về phía giữa hồ, cảm giác như đang tách biệt hoàn toàn khỏi thế giới ồn ào ngoài kia. Không còn tiếng xe cộ, không còn âm thanh vội vã của phố thị, chỉ còn tiếng nước khẽ vỗ vào mạn thuyền, tiếng guồng đạp quay lách cách và tiếng gió thì thầm qua hàng thông. Thỉnh thoảng, một cơn gió mạnh bất ngờ thổi qua, làm mặt hồ gợn sóng và khiến thuyền hơi chao nhẹ, đem lại một chút cảm giác phiêu lưu đầy thú vị. Khi chiếc thuyền dần tiến đến gần đảo nhỏ giữa hồ Tuyền Lâm, ai
ai cũng háo hức vì từ xa đã thấy hàng cây xanh mướt bao phủ, phản chiếu xuống mặt nước như một tấm gương khổng lồ. Mục tiêu của chúng mình là đến sát mép đảo để chụp được những bức ảnh thật đắt giá với khung cảnh thiên nhiên hoang sơ và thơ mộng. Rồi, chúng ta đã tới Sam. Trước mắt là những hàng cây xanh rì phủ kín đảo, lá rung khẽ trong gió, tạo nên tiếng xào xạc nhẹ nhàng. Ánh nắng xuyên qua kẽ lá, rọi xuống mặt hồ, từng vệt sáng lung linh như dát vàng. Gần bờ, những bụi cỏ dại và vài bông hoa rừng nhỏ xin điểm tô, khiến khung cảnh trở nên lung linh như một bức tranh thủy mặc sống động. Chúng tôi tạm dừng thuyền tại một vị trí lý tưởng, nơi vừa đủ gần để khung cảnh đảo hiện rõ trong ống kính, nhưng vẫn giữ được khoảng cách để mặt nước xanh ngắt bao trọn khung hình. Đối tượng chính thứ hai trong khung hình là chữ Sam, là thủ phạm đã khiến chúng mình phải cất công ra tận nơi đây để check-in. Chữ Sam là tên viết tắt của công ty cổ phần Sacom Tuyền Lâm, đơn vị đầu tư phát triển dự án tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, và cũng là tên thương hiệu của khu nghỉ dưỡng và sân golf nổi tiếng tại đây, đó là Sam Tuyền Lâm Resort. Đây là quần thể du lịch nghỉ dưỡng cao cấp gồm resort kiểu biệt thự Pháp, sân golf 18 lỗ chuẩn quốc tế và nhiều tiện ích đẳng cấp nằm trên bán đảo nổi giữa hồ. Chữ Sam được đặt mục đích là để quảng bá thương hiệu và tạo dấu ấn nhận diện cho khu nghỉ dưỡng. Rồi kìa. Sau khi đã chụp những tấm hình đẹp lung linh, chúng mình lại sửa soạn để trở về bến. Thế nhưng, một sự cố bất ngờ đã ập đến. Tới. Làm cái hướng vào trong nhỉ? Hơi liên tục. Guồng đạp thì vẫn quay, bánh lái cũng đã chỉnh hướng ra ngoài, nhưng thuyền vẫn không chịu rời bến, thậm chí còn tiến sát vào bờ hơn. Sau một hồi đạp và lái, chúng mình mới đoán ra là do mặt nước ở đây rất cạn, bùn ở đáy hồ lẫn với rong rêu đã khiến guồng quay bị mắc kẹt. Mình quyết định xắn quần, bước xuống nước để giải cứu chiếc thuyền. Cảm giác nước lạnh buốt, buồn lún dưới chân, vừa lạ vừa hồi hộp. 2, 3. Đây đạp. Đấy. Ở đây vừa cộng của nhân. Vừa lại. Không có việc đó. Đạp. Của nhân, lên. Đi tới đi. Khi thuyền bắt đầu di chuyển trở lại, ai cũng có cảm giác nhẹ nhõm và hào hứng vì vừa trải qua một tình huống bất ngờ nhưng đầy kỷ niệm. Đây chắc chắn là kỷ niệm hài hước và khó quên nhất trong chuyến đi. Gió mát thổi nhẹ qua mái tóc, mang theo hương lá thông thoang thoảng như phần thưởng cho sự kiên nhẫn và tinh thần không lùi bước vừa rồi. Khi nhìn quanh, mặt hồ rộng lớn lại hiện ra trước mắt, phẳng lặng, xanh biếc, phản chiếu trời cao và mây trắng. Chính khoảnh khắc này, ai cũng cảm nhận rõ ràng rằng những rắc rối nho nhỏ đôi khi chính là gia vị làm cho chuyến đi thêm đậm đà, khiến câu chuyện sau này kể lại sẽ luôn có những tràng cười bất tận. Hồ Tuyền Lâm không chỉ là một điểm đến để ngắm cảnh, mà còn là nơi để bạn thả hồn vào thiên nhiên, tận hưởng sự yên bình và trải qua những trải nghiệm khó quên. Nếu có dịp đến du lịch Đà Lạt, bạn hãy thử một lần khám phá Hồ Tuyền Lâm bằng xe máy, chắc chắn bạn sẽ có một chuyến đi tràn đầy kỷ niệm và cảm xúc. Đừng quên like, share nếu bạn thấy video hữu ích và bình luận bên dưới để chia sẻ cho mọi người trải nghiệm của bản thân khi khám phá Hồ Tuyền Lâm. Hoặc bạn cũng có thể gợi ý những địa điểm du lịch Đà Lạt mà bạn thấy thú vị. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất về hành trình du lịch khám phá Đà Lạt và nhiều điểm đến thú vị khác nữa. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video. Hẹn gặp lại mọi người ở những chuyến đi tiếp theo nhé.